Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi con tiểu nhân màu lục trông cực kỳ yêu dị muốn nuốt lấy nguyên anh của Hàn Lập thì hắn liền điều khiển 12 thanh phi kiếm lao tới, chém đối phương ra thành trăm mảnh. Nhưng làm cho hắn thất kinh chính là các mảnh vỡ không rơi xuống mà lơ lửng rồi nổ lớn một tiếng, chỉ trong nháy mắt nó lại hợp thể như cũ. Chứng kiến một màn này, đáy mắt Hàn Lập lóe lên một tia tinh quang. Ở phía đối diện, con tiểu nhân cười khẩy nói: "Phi kiếm Kim Lôi Trúc à, đòi đả thương ta sao? Đúng là trò cười." Dứt lời, nó vừa định thi triển thần thông thì đột nhiên 12 thanh phi kiếm của Hàn Lập không tấn công nữa mà bay lên trời, tạo thành một cái lưới điện bằng vàng khổng lồ chụp thẳng xuống đầu nó. Tiểu nhân ban đầu còn khinh thường mỉa mai: Ích tà thần lôi vô dụng với ta." Nhưng ngay sau đó, giọng nó chuyển sang kinh hoàng: Ngươi muốn làm gì?" Cái lưới điện không nổ tung mà siết chặt lại, bọc con tiểu nhân thành một quả cầu vàng. Lúc này, tiểu thụ nhân không ngừng la hét: "Thả ta ra, nếu không ta sẽ rút hồn luyện phách ngươi." Hàn Lập chỉ cười lạnh, gia cố thêm vài lớp lưới điện nữa cho chắc ăn, rồi ném quả cầu vào hộp ngọc, rồi dán bùa cấm chế lên. Xong xuôi, hắn bắn một quả cầu lửa thiêu rụi cái xác tu sĩ ục ịch đứng gần đó, rồi dung bay về khách điếm. Ngay sau đó, giới tu tiên Nguyên Vũ Quốc xôn xao tin tức cặp đôi khét tiếng bành dịch song hung bỗng dưng bốc hơi. Ai cũng đồn đoán là chúng đã đắc tội với đại phái nào đó nên bị diệt khẩu. Cùng lúc, Hàn Lập nhốt con tiểu nhân tại Kỳ Linh Sơn xa xôi, một lão già trong Ngự Linh Tông đột nhiên hét lên kinh hãi: "Là ai đã giam cầm một linh anh của ta?" Lão lập tức ra lệnh cho đệ tử ở Nguyên Vũ Quốc phải tìm lại bằng được trong 3 tháng, nếu không thì tự sát tạ tội. Đặc biệt, lão dặn phải hành động bí mật, tuyệt đối không để cho ma Diệm Buôn phát hiện. Không chỉ vậy, ông ta còn cử 2 nữ đệ tử có mộc linh căn là Vân Chi và Liễu Ngọc đi trước để dò tìm, còn bản thân thì chuẩn bị đích thân xuất mã. Trong khi đó tại Phó gia, không khí đang tưng bừng chuẩn bị cho đại thọ 400 tuổi của lão tổ. Tuy nhiên, thân là nhân vật chính, nhưng Phó Thiên Hóa lại cảm thấy tâm thần bất an, linh cảm sắp có đại họa ập đến. Lão lo sợ kẻ thù cũ sẽ nhân cơ hội này trả thù. Chính vì thế, Phó Thiên Hóa lập tức ra lệnh tăng nhân thủ canh gác gấp đôi, mở toàn bộ đại trận hộ bảo, đặc biệt để ý các tán tu lạ mặt. Thậm chí, lão còn cho gọi tam đệ đang bế quan, yêu cầu mang theo cả linh thú chấn tộc, thiếp bối thánh thú đến dự tiệc để phòng bất trắc. Vài ngày sau, Hàn Lập trà trộn vào đám tán tu đến Phó gia chúc thọ. Sau khi theo đám đông vào trong màn sương tím bảo vệ Phó gia, hắn liền dùng thần thông biến mất không một dấu vết. Nháy mắt sau, Hàn Lập đã lẻn thẳng đến lầu các, nơi Phó gia lão tổ đang bàn chuyện cơ mật với tam đệ của mình. Lúc này, cả hai đang đọc mật thư của Ngự Linh Tông truyền tới. Đúng lúc này, một giọng nói lạnh lùng vang lên từ ngoài cửa sổ. Không ngờ Phó gia không chỉ ôm cái đùi mập ma Diệm Môn mà còn cấu kết với cả Ngự Linh Tông. Chẳng trách trong vòng 100 năm lại có thể hưng vượng không đổ. Phó gia lão tổ giật nảy mình thốt lên: "Người nào?" Thanh quang lóe lên, Hàn Lập xuất hiện trong phòng, khí tức nguyên anh kỳ không hề che giấu. Cảm nhận được sát ý, Phó gia lão tổ mặt biến sắc, lão ta vội chắp tay nói: "Vị cao nhân này quang lâm Phó gia, Phó Thiên Hóa không nghênh đó từ xa, mong thứ tội." Thế nhưng Hàn Lập chỉ lạnh lùng đáp: "Nghênh tiếp từ xa cũng vô dụng, hôm nay ta coi như là không mời mà đến, hai người chắc chắn là hẳn là người cầm quyền Phó gia đúng chứ?" Phó gia lão tổ cung kính lên tiếng: "Hóa ra là nguyên anh kỳ tiền bối, không biết tiền bối đại giá quang lâm, có việc gì cần phân phó cho Phó gia?" Hai mắt Hàn Lập híp lại, hắn gằn giọng nói: "Ngươi là Phó gia lão tổ?" "Không dám, trước mặt tiền bối, vãn bối sao dám xưng là lão tổ, vãn bối Phó Thiên Hóa, đích xác là đương kim gia chủ Phó gia." Nghe được Hàn Lập không chút cảm tình hỏi, Phó Thiên Hóa ra vẻ cung kính trả lời, nhưng trong lòng rõ ràng rất bất an, cảm giác được vị tu sĩ nguyên anh này tự hồ có ý bất thiện. Hàn Lập nhìn lão giả, mặt lộ ra một tia cổ quái rồi cất tiếng: Một khi ngươi là Phó gia lão tổ, nghĩa là ta không có nhìn lầm người. Nếu muốn đến Phó gia đòi nợ, tự nhiên trước phải tìm các hạ." "Đòi nợ?" Tiền bối nói giỡn, vãn bối hình như là lần đầu tiên nhìn thấy tiền bối, có phải tiền bối có chỗ nào hiểu lầm hay không? Lão còn chưa kịp hiểu mình đã đắc tội với vị sát tinh này từ khi nào thì Hàn Lập đã cười khẩy: "Đáng lẽ nên cho các ngươi ra đi được minh bạch, nhưng các ngươi lại có nhiều động tác nhỏ, thôi thì đi trước một bước đi, tộc nhân còn lại của Phó gia ta sẽ đồng loạt tống bọn họ lên đường." Phó gia lão tổ nghe đến đó, phảng phất cực kỳ nổi giận hét lớn: "Cái gì? Ngươi muốn tiêu diệt cả nhà Phó gia chúng ta?" Dứt lời, lão ta kích hoạt một tấm thổ độn phù, xuyên tường biến mất. "Muốn chạy, ngươi có thể chạy đi đâu?" Hàn Lập cười lạnh, nhưng không đuổi theo, hắn chỉ búng tay một cái, một đạo thanh quang bay ra, tam đệ của Phó lão gia hỏa nằm gục luôn tại chỗ, túi linh thú trên tay còn chưa kịp kích hoạt. Ngay sau đó, Hàn Lập gọi Ngân Nguyệt ra, rồi phân phó: "Ngươi tinh thông thổ độn thuật, vậy Phó gia lão tổ giao cho ngươi xử lý, lấy tu vi của ngươi cùng kỹ năng huyễn thuật, đối phó một tu sĩ kết đan trung kỳ, hẳn là không cần tốn nhiều sức." Dứt lời, Hàn Lập vỗ túi linh thú bên hông, vô số tam sắc phệ kim trùng từ trong túi tuôn ra, trong nháy mắt ngưng kết thành hơn 10 tiểu kiếm 3 màu. Sau đó, như ong vỡ tổ từ trong cửa sổ ầm ầm lao tới mọi ngóc ngách. Cơn ác mộng của Phó gia chính thức bắt đầu. Đến đây thì cũng hết tập 161 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.